Hello, Liễu xin chào bạn. Chào mừng bạn đến với kênh Móc Len của Dương Liễu Handmade. Video này Liễu sẽ hướng dẫn bạn móc một cành hoa cẩm chướng. Mình chia sẻ công thức cách móc và cách ráp cành rất là nhanh. Thì các bạn thấy video này hay, nhớ cho mình xin một like với nha, và để lại bình luận bên dưới nếu các bạn thấy video này hay nha. Rồi, thì để hoàn thành mẫu hoa cẩm chướng này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình hai tông màu. Tông màu xanh các bạn sẽ chọn là len miêu cô tông loại 50g nha, màu xanh mã 37 và màu đỏ tươi mã 20. Rồi, cỡ sợi này là cỡ sợi 20mm, thì các bạn sẽ chọn cho mình kim móc cỡ 2.5 hoặc là kim 3mm để nó tương ứng với cỡ sợi này nha. Mình hướng dẫn là đầu 4/0 tương ứng với kim 2.5mm. Rồi, chuẩn bị thêm cho mình kẽm lá và kẽm cành. Đây, kẽm cành và kẽm nẹp lá này để mình hoàn thành tạo hình xong cái mẫu bông hoa cẩm chướng nha. Thì toàn bộ những dụng cụ làm hoa, len, kim móc, kẽm và các dây gói hoa mình đều có bán ở shop, và mình để cái link ở dưới bài mô tả. Các bạn kích vào link Shopee hoặc Lazada, chọn mua những mã màu mình vừa giới thiệu để mình học móc cái mẫu hoa cẩm chướng đơn giản mà rất là đẹp này nha. Rồi, chúng ta cùng vào phần bài học với Liễu nào. Đầu tiên các bạn móc phần bông hoa trước cho mình nha. Tạo một vòng tròn mã thuật. Móc lên một mũi móc xích. Móc vào trong vòng tròn này 7 mũi đơn. 1 2 3 4 5 6 7. Xong 7 mũi đơn rồi, các bạn siết cái sợi len ngắn cho chặt lại và tạo cho mình một mũi dời ngay tại chân của mũi đơn đầu tiên này. Lấy len và móc qua một mũi dời là chúng ta xong hàng thứ nhất. Bắt đầu lên hàng thứ hai, các bạn móc lên cho mình 1 xích, 2 xích, 3 mũi móc xích. Móc vào chân đầu tiên này 2 mũi kép vào chung một chân móc. 2 mũi kép vào chung một chân móc nha. Rồi, đến chân thứ hai các bạn cũng móc tương tự như vậy, là mình sẽ có 7 chân móc. Các bạn móc đều mỗi chân là 2 mũi kép. Thì hàng thứ hai mình sẽ có tổng là 14 mũi kép các bạn nha. Rồi, chúng ta thực hiện đến cuối hàng luôn. Mỗi chân móc là 2 mũi móc kép. Mình đã móc đến chân thứ 7, chúng ta kết hàng lại bằng một mũi dời vào chân móc đầu tiên của mũi móc kép đầu này, tức là mũi xích thứ tư nha. 1 2 3. Đây, mũi móc xích thứ tư nằm ở đây. Rồi các bạn thực hiện cho mình một mũi dời là chúng ta đã xong hàng thứ hai. Bắt đầu lên hàng thứ ba, các bạn cũng móc lên cho mình 1 xích, 2 xích, 3 xích và đâm kim vào cái chân móc mà chúng ta lên xích đó các bạn. Chân đầu tiên móc cho mình 5 mũi kép vào chung một chân móc, và cái mũi kép nó sẽ bằng với 3 mũi móc xích nha. Đó, các bạn sẽ móc tương tự như vậy cho các hàng móc, các chân móc còn lại là 5 mũi móc kép vào chung một chân móc hết nha. 4 mũi móc kép, 5 mũi móc kép. Đây các bạn, 5 mũi kép vào chung một chân móc. Rồi các bạn sẽ móc tiếp theo như vậy cho mình ở tất cả các chân còn lại. Mỗi chân móc đều là 5 mũi móc kép hết nha. Rồi mình sẽ gặp các bạn sau khi các bạn móc xong đến chân móc cuối cùng nhé. Rồi móc đều như vậy cho mình. Rồi các bạn sẽ móc tiếp theo nha. Mình đã móc đến chân cuối cùng thì nó sẽ có dúm bím bèo bèo như vậy nha. Và mình cũng kết hàng lại bằng một mũi dời vào chân móc của mũi kép đầu tiên này, tức là mũi xích thứ tư nha. 1 2 3 4. Rồi đâm kim vào ngay tại đỉnh đầu của mũi kép này, kéo lết qua là mình đã xong hàng thứ ba nha. Bắt đầu lên hàng thứ tư, các bạn móc lên cho mình 1 xích, 2 xích, 3 xích.
Rồi chân móc đầu tiên chúng ta bỏ nha, cái chân mà móc xích đó, chúng ta bỏ, chúng ta sẽ móc vào chân thứ hai đây. Chân đây là chân đầu nè, chân đây là chân thứ hai đây. Rồi các bạn móc vào chân thứ hai cho mình một mũi đơn. Bắt đầu mình lên tiếp 3 xích nữa, 1 xích, 2, 3. Rồi bỏ cái chân móc mà chúng ta móc xích đó nha, chúng đây chân mà lên xích chúng ta không móc nha, chúng ta sẽ móc vào chân kế tiếp này một mũi đơn. Đó, các bạn sẽ thực hiện tiếp theo như vậy nha, 1, 2, 3 xích. Rồi móc vào chân kế tiếp này một mũi đơn, 1 xích, 2 xích, 3 xích, móc vào chân kế tiếp một mũi đơn. Các bạn sẽ thực hiện liên tiếp như vậy cho đến chân cuối cùng cho mình nha. Mình đã móc đến chân cuối cùng rồi. Thì để kết thúc cái bông hoa này thì chúng ta kết hàng lại bằng một mũi dời vào chân móc đầu tiên của mũi móc xích này các bạn. Chân đầu tiên mà các bạn lên mũi móc xích đó nha. Dời chân qua đó, siết chặt lại và móc lên một mũi móc xích nữa. Chúng ta cắt len là xong phần móc bông hoa nha các bạn. Siết chặt len lại và mình sẽ giấu cái sợi len nó đi xuống ở phía dưới này luôn. Chúng ta dùng kim khâu len hoặc là kim móc cũng được. Mình sẽ đẩy cái sợi len nó xuống tại cái vòng tròn ma thuật này. Lát nữa mình sẽ giấu nó vào trong cái phần lẹp kẽm của mình nha. Đó, giấu xuống phía dưới này là được các bạn. Sử dụng sợi len màu đỏ của bông hoa, chúng ta móc phần nụ hoa nhé, tạo cho mình một vòng tròn ma thuật và móc lên 3 mũi móc xích, 1, 2, 3, móc vào trong vòng tròn ma thuật này 9 mũi móc kép, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Xong 9 mũi móc kép mình sẽ siết cái sợi len ngắn cho chặt lại. Rồi chúng ta cũng kết hàng lại bằng một mũi dời vào chân móc đầu tiên của mũi kép này. Chân đầu tiên của mũi kép này nha các bạn, là mũi móc xích thứ tư đó. Dời len qua và chúng ta siết chặt lại. Rồi mình móc lên một mũi móc xích nữa, chốt và cắt len nha. Rồi siết chặt cái sợi len mình vừa cắt lại, bóp cho cái vòng tròn búp của mình nó sẽ lên như vậy là chúng ta đã móc xong một phần búp hoa nha. Các bạn sẽ chuẩn bị thêm cho mình một cái búp tương tự công thức như vậy nữa, là bông hoa của mình, một cành hoa nó có 2 cái búp nha. Chuẩn bị len màu xanh để chúng ta móc phần đài hoa nha. Tạo cho mình một vòng tròn ma thuật và móc lên một mũi móc xích, móc vào trong vòng tròn này 6 mũi đơn, 2, 3, 4, 5, 6. Xong 6 mũi đơn các bạn siết chặt cái vòng tròn lại và mình kết hàng lại bằng một mũi dời vào trong móc của mũi đơn đầu tiên này. Bắt đầu lên hàng thứ hai, các bạn móc cho mình một mũi móc xích, móc vào chân đầu tiên này một mũi đơn. Chân thứ hai 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Chân thứ ba 1 mũi đơn. Chân thứ tư 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Rồi các bạn sẽ lặp lại cụm là một ít một v, một ít một v như vậy 3 lần. Tức là hàng thứ hai mình sẽ có tổng là 9 chân móc các bạn nha. Rồi chân cuối cùng này là chúng ta thêm 2. Rồi kết thúc hàng thứ hai, các bạn cũng móc cho mình một mũi dời vào trong móc đầu tiên của mũi đơn này nha.
lộn cái phần len lại nè. Đó, để cái phần thuận nó sẽ quay qua bên ngoài nha. Hàng thứ ba các bạn móc lên cho mình một mũi móc xích, và từ hàng 3 cho đến hàng thứ 5 thì các bạn sẽ móc đều cho mình là mỗi chân móc một mũi đơn nha. Từ hàng 3 đến hàng thứ 5 các bạn sẽ giữ nguyên mỗi hàng móc là 9 mũi đơn, không tăng mũi nữa nha. Rồi móc đến hàng thứ 3 xong mình cũng kết hàng lại bằng một mũi dời, và lên hàng thứ 4, thứ 5 thì các bạn cũng móc lên một mũi móc xích và móc đều mỗi chân móc một mũi đơn như vậy. Mình sẽ gặp các bạn sau khi các bạn móc xong đến hàng thứ 5 nha. Đó, kết hàng lại và móc lên một mũi móc xích. Chúng ta móc lên hàng thứ 4 và thứ 5 tương tự như hàng thứ 3 như vậy ha. Móc đến hàng thứ 5 rồi, các bạn sẽ bắt đầu lên hàng thứ 6 thì chúng ta sẽ chia ra phần cuốn của cái đài hoa nha. Bắt đầu lên hàng thứ 6 các bạn móc lên một mũi móc xích. Rồi móc tại cái chân đầu tiên này các bạn, chân đầu tiên này, móc vào đây cho mình một mũi đơn. Xong một mũi đơn chúng ta lên một mũi móc xích. Rồi cua lại giữa hai sợi len này, sợi len của mũi móc xích và sợi len của mũi đơn này là hai sợi len. Các bạn sẽ móc qua cho mình hai sợi len đó và qua luôn cái sợi len trên kim nữa là 3 sợi len, móc cho mình một mũi dời. Xong một mũi dời các bạn sẽ móc một mũi móc xích và hạ xuống cái chân kế tiếp này là chân thứ 2 đó, một mũi dời. Mình đã tạo được một phần nhọn của cái đài hoa rồi đây các bạn. Bắt đầu tới phần thứ 2 các bạn móc lên cho mình một mũi móc xích và móc tiếp vào chân thứ tiếp theo nha. Cái mũi móc xích ở cái chân đó là chúng ta không móc mà chúng ta móc vào chân tiếp theo này một mũi đơn. Xong một mũi đơn rồi chúng ta lên một mũi móc xích, quay kim lại, móc vào hai cái sợi len đang cột lên đó các bạn, sợi len của mũi đơn và sợi len của mũi móc xích đó nha. Các bạn sẽ móc vào đó và móc qua cho mình một mũi dời luôn. Xong rồi các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích và đâm kim vào chân kế tiếp cho mình một mũi dời. Đó là chúng ta có hai cánh rồi. Các bạn sẽ móc liên tiếp như vậy cho mình tiếp theo nha. Lên một mũi móc xích nè, móc vào chân kế tiếp mình một mũi đơn, lên một mũi móc xích tiếp và móc một mũi dời vào hai mép len đang cộm lên này, dời luôn qua sợi len này. Xong rồi chúng ta lại móc một mũi móc xích và hạ xuống chân kế tiếp này một mũi dời. Cái cánh của chúng ta toàn bộ là đều móc mũi đơn và mũi xích thôi nha, để cho cái phần cánh nó sẽ nhỏ, nó dễ thương. Rồi các bạn sẽ móc tiếp như vậy cho đến chân cuối cùng ha. Rồi mình móc nhanh nè các bạn. Xong rồi các bạn móc một mũi móc xích và hạ xuống chân kế tiếp một mũi dời, siết chặt lại. Rồi chúng ta sẽ móc tiếp lên một mũi móc xích và chân kế tiếp này một mũi đơn, lên một mũi móc xích và móc một mũi dời. Xong rồi lại móc một mũi móc xích và hạ xuống chân cuối cùng này các bạn. Chân cuối cùng cũng là chân đầu tiên này, nó sẽ tiếp giáp với chân đầu tiên nha. Đây, kéo lên qua này các bạn, siết chặt lại và các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích nữa. Rồi chúng ta cắt len nha, cắt len, siết chặt cái sợi len mình vừa cắt đó, và chúng ta sẽ đẩy cái sợi len nó vào trong cái phần đài này luôn, phải sát vào các bạn. Rồi, và thế là mình có 9 chân móc thì mình sẽ chia ra cái phần đài nó là 5 cái phần ria đài ra như vậy các bạn nha, 5 phần ria. Thì đây là cái công thức của cái đài cho cái bông hoa lớn.
cái bông hoa lớn này các bạn sẽ dùng cái đài này nha. Rồi đối với cái nụ nhỏ này nè, cái nụ nhỏ xíu này nè, các bạn sẽ dùng cái đài nhỏ. Cái đài nhỏ tức là công thức móc nó như sau: ở hàng thứ nhất, thứ hai, thứ ba, thứ tư, 4 hàng các bạn sẽ móc tương tự như cái đài lớn nha. Đây, hàng thứ nhất cuộn 6 bụi đơn vào vòng tròn mã thuật. Hàng thứ hai các bạn cũng móc lên 9 chân. Hàng thứ ba 9 chân móc. Hàng thứ tư 9 chân móc. Đó, tức là 4 hàng móc thôi nha. Rồi đây 1, 2, 3, 4 hàng móc. Rồi đến hàng thứ 5 là các bạn sẽ chia ra 5 cái cánh ria ra như vậy cho mình nha. Đó, nó sẽ bớt so với cái đài lớn một hàng, bớt lại một hàng cho nó ngắn hơn lại chút xíu đó các bạn. Đó là cho cái đài nhỏ này nha các bạn, đài nhỏ cho cái phần búp. Rồi các bạn sẽ móc tương tự như vậy cho mình là 2 cái đài nhỏ ha. Rồi 1 đài lớn, 2 đài nhỏ nha các bạn. Mình sẽ móc đến chiếc lá nha. Các bạn sẽ chuẩn bị cho mình một đoạn kẽm dài tầm 15 cm. Thì cái cây kẽm nguyên thủy mình mua về đó các bạn, nó sẽ có nguyên và chiều dài như vậy, thì các bạn sẽ cắt làm 4 nha. Cắt làm 4 thì nó sẽ đủ chiều dài của một chiếc lá. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ móc lên chiếc lá nha. Tạo cho mình một nút thắt. Móc lên 1 xích, 2 xích, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 mũi móc xích. Rồi chúng ta sẽ đưa cái đoạn kẽm này vào. Bỏ trong móc đầu tiên, các bạn móc vào chân thứ hai cho mình 1 mũi đơn. Rồi bẻ cong cái đoạn kẽm lên để khi mình móc tiếp nó không có bị tụt kẽm ra nha. Các bạn sẽ móc liên tiếp cho mình là mỗi chân móc 1 mũi đơn cho đến chân gần cuối, còn lại một chân cuối các bạn sẽ dừng lại nha. Đó, 14 mũi kép thì mình cua lại là chúng ta sẽ móc vào đây là 12 mũi móc đơn, còn lại chân cuối cùng. Mình sẽ tạo cái điểm nhọn cho cái chân cuối. Rồi chân cuối cùng này các bạn sẽ móc 3 mũi đơn vào chung một chân móc nha. 1 đơn, 2, 3. Rồi bẻ cái đoạn kẽm này cho nó cong lại theo cái chiều của chiếc lá để chúng ta móc tiếp tới cái phần mép bên trái nha. Mép bên trái thì các bạn sẽ móc liên tiếp cho mình là 12 mũi móc đơn ở 12 chân móc nha. Rồi từ chân này các bạn móc thẳng xuống tới chân cuối cùng 12 mũi móc đơn. Rồi mình đã móc đến chân cuối cùng, chúng ta kết hàng lại bằng một mũi dời vào chân móc đầu tiên của mũi đơn bên mép phải này. Rồi hai cái đoạn kẽm này nó đang ở dưới cái sợi len thì các bạn sẽ vòng nè, vòng cái sợi len, vòng qua một vòng cho nó qua cái kẽm. Rồi chúng ta sẽ móc một mũi móc xích nữa để cái sợi kẽm này khi mà mình quấn á, khỏi bị lộ sợi kẽm nha. Đó, khi vòng qua như vậy là nó chắc rồi thì chúng ta sẽ siết chặt lại và điều chỉnh chiếc lá. Lúc nào mình móc á, thì cái phần lá của mình nó cũng chưa có đều lắm, các bạn sẽ dùng tay, các bạn sẽ bóp cái phần kẽm ở đầu này cho nó nhọn lại, tạo cái phần nhọn của chiếc lá. Đó, mình bóp, mình canh cho nó đều như vậy nha. Làm hoa lúc nào chúng ta cũng phải dùng tay để chúng ta điều chỉnh các cái cánh hoa và chiếc lá. Xong rồi các bạn sẽ dùng cái sợi len mình vừa cắt đó, quấn cho mình một đoạn chút xíu, rồi chúng ta sẽ chốt lên lại như thế này nha, là mình đã hoàn thành xong một chiếc lá. Rồi thì một cành hoa cẩm chướng các bạn sẽ chuẩn bị cho mình tầm là 3 đến 4 chiếc lá nha. Đó, các bạn sẽ chuẩn bị cùng công thức như vậy cho mình nha. Bắt đầu chúng ta sẽ đi ráp nụ trước nè. Ráp nụ thì mình cái kẽm nguyên thủy nó dài như vậy, các bạn sẽ cắt làm đôi cho mình nha. Đây, lấy cho mình một nửa đoạn kẽm. Rồi mình cho cái đoạn kẽm mình vừa cắt đó vào trong cái phần nhụy này, mình xuyên nó qua 2 sợi len, xuyên qua 2 sợi len bên này nữa là xuyên qua 4 sợi len nha các bạn. Gập đôi nó lại, bóp chặt nó lại như vậy, và bắt đầu chúng ta sẽ đút nó vào cái nhụy
đút hết hai cái cây kẽm đó vào luôn ha. Đó, vào trong cái nhụy này, kéo nó xuống. Rồi cái sợi len màu màu đỏ này nè, dư này các bạn sẽ cắt bỏ đi. Rồi cho cái kẽm nó xuống vào trong cái phần đài này, các bạn đẩy sát nó xuống. Đó, khi các bạn kéo chặt nó xuống thì cái phần nụ á, nó sẽ nằm giữ trọn vẹn vào trong cái phần đài này, là đó, rất là cưng các bạn nha. Đó, các bạn chỉ cần kéo chặt nó xuống là nó nằm im tại cái vị trí này rồi. Đó, nếu các bạn muốn chắc thì các bạn chích cho một ít keo nữa, còn không thì khi mình kéo chặt nó xuống thì nó nằm nguyên vậy rồi, nó không có bị bung nữa các bạn nha. Rồi mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chúng ta quấn nha, quấn tạo cành nè. Rồi các bạn sẽ đưa cái sợi len dài chút xíu đây, cho nó dư chút xíu như vậy, rồi bắt đầu chúng ta sẽ nẹp vào trong cái nụ này, mình sẽ quấn đi vào trong cái nụ này luôn nha. Rồi đưa cái sợi len dư vào trong cái kẽm, chúng ta sẽ bắt đầu quấn tại cái vị trí tiếp xúc với nụ này 3 vòng cho mình. Rồi bắt đầu các bạn sẽ quấn xuống phía dưới này một đoạn nụ cỡ tầm là 10 cm cho mình nha, quấn đều tay và dài như vậy. Rồi quấn 10 cm cho mình nha. Rồi quấn được 10 cm rồi thì các bạn sẽ cắt len và dùng cái sợi len mình chừa lúc nãy nè, chúng ta sẽ dùng hai sợi len này cột guốc nó lại với nhau cho thật là chắc. Đó là mình đã xong cái phần nụ nhỏ nhất ở trên cùng. Đó, cái phần nụ nhỏ nhất thì chúng ta sẽ quấn cái kẽm dài như vậy, và cái nụ thứ hai là cái nụ ngắn ở dưới thì chúng ta sẽ cắt cái kẽm làm 4, thì cái phần kẽm này nó ngắn cỡ tầm bằng cái kẽm của chiếc lá, đó là chúng ta sẽ quấn cỡ tầm là 5 cm thôi, khoảng một nửa của cái nụ dài thôi là mình đã xong hai cái nụ nha. Bắt đầu mình sẽ quấn tới cái phần bông hoa nha. Rồi khi tạo hình bông hoa thì các bạn sẽ bẻ cái cây kẽm nó nguyên thủy, nó các bạn cắt làm đôi là nó có chiều dài cỡ 20 cm gập đôi như vậy. Rồi chúng ta sẽ đút cái đoạn kẽm nó vào trong phần bông hoa như vậy. Đây, tại cái vòng tròn ma thuật qua cái hàng đầu tiên của mũi đơn đó, các bạn sẽ đút cho mình hai cây kẽm nó vào hai bên, nó đối xứng với nhau như vậy, cho nó xuống phía dưới. Đó là cái đoạn kẽm của mình nó sẽ nằm tại cái vị trí này. Khi thắt nó xuống thì nó sẽ giữ cái bông hoa nó không có bị tuột các bạn nha. Rồi các bạn muốn cái bông hoa của mình nó chắc á, thì các bạn sẽ bẻ cái đoạn kẽm này cong chút xíu nè. Cái kẽm này nó mềm lắm các bạn, kẽm 24 đó, cho nên nó rất là mềm. Các bạn sẽ dùng tay các bạn uốn cho nó cong chút xíu lại như vậy. Đó, để nó giữ cái độ cong của cái bông hoa này nha. Rồi các bạn sẽ đút hai cái thân kẽm này vào trong cái phần đài. Đó, đút vô tại cái vòng tròn ma thuật này các bạn ha. Rồi đẩy sát nó vô. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ siết chặt lại và tạo hình cho cái bông hoa nè. Tại cái vị trí của bông hoa này các bạn sẽ nhỏ keo vào xung quanh cái hàng thứ hai đó các bạn. Hàng thứ hai nha. Hàng đầu tiên là hàng mũi đơn và hàng thứ hai là hàng là mũi trong móc. Các bạn móc hai mũi kép vào chung một chân đó, đó là hàng thứ hai. Đây, các bạn sẽ dùng tay, các bạn sẽ bóp cho cái bông hoa của mình nó chặt lại và nó bó lại như vậy, giữ chặt trong vòng 2 phút để cái bông hoa của mình nó dính keo chặt vào trong cái phần thân kẽm. Rồi giữ chắc cho nó khô keo chút xíu nha các bạn. Dùng tay các bạn sẽ bóp cái phần đài ở dưới này nè, cái phần ở dưới bông hoa này cho nó tiếp xúc với phần đài này. Ở trên này nó khô keo rồi là ok rồi. Các bạn sẽ giữ cái phần đài ở dưới này, phần ở dưới phần bông đó các bạn sẽ cho keo xung quanh cái phần ở dưới bông này, mà cho ít keo thôi các bạn nha. Chủ yếu là cho cái phần dưới này nè các bạn, đừng cho phần trên nha. Rồi mình sẽ đẩy cái phần đài lên, đẩy sát cái phần đài lên mà đừng cho nó dính keo nha. Bạn sẽ đẩy sát và sâu vào. Đây, đẩy thật sâu vào, giữ cho nó khô keo và nắm cái kẽm này rút xuống, rút chặt xuống cho cái bông hoa này nó khớp vào trong phần đài cho thật là chặt, cho thật khô keo nha.
Bắt đầu chúng ta sẽ quấn bông hoa, thì cũng tương tự như trong phần quấn nụ, thì các bạn cũng đưa một sợi len ngắn nắm vào trong cái phần thân kẽm này, rồi quấn tại cái vị trí phần đài này cho mình 3 vòng cho chắc trước, rồi các bạn sẽ quấn xuống với phần bông hoa này cho mình có chiều dài cỡ tầm 5 cm nha. Rồi quấn đủ chiều dài rồi, các bạn cũng dùng cái sợi len ngắn mình chừa đó cột gút nó lại là xong. Rồi chúng ta sẽ cắt len nha. Đó là mình đã xong cái phần bông lớn. Chúng ta ráp cành nha, để cho mình hết tổng là 2 nụ, 4 lá và một bông lớn. Bắt đầu chúng ta sẽ lấy một cái đoạn kẽm lớn nè, cái kẽm dài này, bắt đầu chúng ta sẽ ráp nha. Chọn cái vị trí cái cành lớn này nè, cái cành nụ dài mà mình quấn lúc đầu tiên đó. Rồi trong các chiếc lá mình làm á, nó chọn cho mình một chiếc lá đẹp nhất hoặc là ngắn nhất, chúng ta sẽ ráp nó nằm ở trên cùng nha. Rồi các bạn sẽ xếp cái chiếc lá nó nằm ở dưới cái nụ chút xíu. Đây là cái nụ nhỏ nhất và nằm trên cùng nè, và chiếc lá nhỏ này tại vị trí thân kẽm chiếc lá và cái nụ nhỏ này, các bạn sẽ đưa cái sợi len nó vào đây. Đó, tại vị trí này các bạn sẽ siết chặt cho mình và nắm cái sợi len ngắn này đi vào trong cái mũi móc cái kẽm này luôn các bạn. Sorry các bạn, đi vào trong cái kẽm này luôn cho nó chắc nha. Rồi các bạn sẽ quấn cái vị trí này cho mình thật là chặt, phải tầm là 5-6 vòng á. Đó, để cái thân kẽm này nó sẽ bó sát vào trong chiếc lá và trong cái nụ này luôn, nó không có bị bung nha. Đó, các bạn sẽ quấn chặt cho mình trước, rồi quấn dài xuống khoảng tầm 2 cm các bạn nha. Rồi quấn được 2 cm, các bạn sẽ ráp tiếp cho mình một cái nụ và một chiếc lá nó vào tiếp. Đó, cái vị trí nó đối xứng hoặc là nó nằm song song như vậy. Đó, nó thấp xuống chút xíu như vậy các bạn nha. Rồi các bạn sẽ quấn tiếp cho mình tại vị trí tiếp xúc này, các bạn sẽ quấn cho mình phải 3 vòng, siết chặt tay, vừa quấn vừa siết chặt tay nha. Rồi quấn tại vị trí này xuống cho mình là 2 cm nữa, rồi mình sẽ ráp cái bông hoa vào ha. Rồi từ cái đoạn nụ cho đến cái đoạn bông này, các bạn sẽ cho vị trí tùy thích nha. Đó, nếu các bạn muốn xa thì các bạn sẽ cho khoảng tầm 5 cm. Đó, 5 cm bằng vừa một cái khoảng cách của cái ngón tay cái của mình đó các bạn nha. Bắt đầu chúng ta sẽ ráp một cái bông hoa. Cái bông hoa nó sẽ nằm cùng hướng với chiếc lá đầu tiên. Chiếc lá và chiếc nụ thứ hai nó sẽ nằm hướng bên này, bông hoa nó sẽ nằm qua hướng bên này nha, để nó đổi vị trí cho nhau đó. Nó sẽ tạo một cái tầng của bông hoa nó đẹp nha. Rồi ráp 2 chiếc lá vào cùng vị trí với bông hoa luôn. Các bạn lưu ý là cái hoa cẩm chướng á, thì một cái nách này nó sẽ mọc ra một cái bông hoa, và 2 chiếc lá nó cùng chung một cái nách như vậy nha. Cho nên cái nụ hay cái bông lúc nào nó cũng tại cái nách này nó sẽ ra một cái lá. Đó, các bạn sẽ ráp, các bạn lưu ý nó cái lá nó nằm cùng với cái nách của cái bông hoa nó là vậy nha. Rồi tại vị trí này các bạn sẽ quấn chặt cho mình. Cái điểm tiếp xúc luôn các bạn phải quấn chặt từ 3 đến 5 vòng nha. Đó, siết chặt lại, đưa vào là các bạn phải siết thật chặt là nè. Quấn 2 vòng, 3 vòng, 4 vòng, 5 vòng. Rồi các bạn sẽ quấn lại như vậy, siết chặt lại thì cái phần len của mình nó không có bị lộ cái kẽm ra nha. Rồi chúng ta sẽ quấn đến đoạn kẽm cuối cùng. Rồi các bạn quấn đến cái đoạn cuối của thân kẽm rồi thì chúng ta sẽ cho một ít keo vào. Rồi siết chặt lại và quấn cho cái sợi len này nó dính vào trong cái thân kẽm luôn nha. Và mình sẽ chốt len. Thường thì nếu mà các bạn sẽ cắm bó hoa thì các bạn sẽ quấn chừa lại một đoạn kẽm ngắn như vậy cỡ tầm 5 cm để chúng ta cắm vào phần thân xốp cho nó dễ nha. Nếu các bạn mà cắm bình thì mình sẽ quấn hết. Đó, còn nếu mà không thì chúng ta quấn chừa lại một chút xíu như vậy. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ chỉnh nè. Cái bông hoa nó sẽ nằm ở vị trí cùng chiều với chiếc lá đầu tiên nha. Cái nụ thứ hai nó nằm bên này, hướng lá nó bên này. Đó, các bạn sẽ điều chỉnh nó, cái cành nó ra như vậy nha. Rồi mình đã hướng dẫn cho các bạn móc xong
cái cành hoa cẩm chướng rất là đơn giản mà móc cũng khá nhanh các bạn ha. Nếu các bạn thấy video này hay, nhớ cho mình xin một like với nha, và để lại bình luận bên dưới nếu có đoạn nào các bạn thắc mắc, các bạn chưa hiểu rõ đó, thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn để các bạn móc hoàn thành xong cái mẫu hoa cẩm chướng này nha. Cái kênh của mình là chuyên dạy hoa, cho nên các bạn cần cái mẫu hoa nào các bạn cứ inbox ở phía dưới, mình sẽ thiết kế mẫu cho các bạn tham khảo nha. Rồi bye bye các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha. See you.